Chào mọi người nhé. Hôm nay thì mình sửa cái lô một cái lô nguồn này, nguồn 15V 26,7A này. Đây, nguồn này, 15V 26,7A này. Cái này mất nguồn này. Đã ok, đã test tải nhé. Mình sửa trục cục nguồn đấy. Cái này cũng 15V 26,7A này. Cái này sụt nguồn này. Lỗi đầu ra này. Ok nhá. Mình sửa cái lô này của một chị nhà chuyên làm xưởng dệt. Này, toàn 15V 26,7A này. Đây, con này ra đủ nhá. Nhưng có tải là sụt nguồn này. Còn có 2,2V đây. Lỗi cả cái nguồn cấp cho quạt nhá. Cái này thì cũng sụt nguồn này. Nguồn của quạt nó bị lỗi này. Cũng sụt nguồn, có tải sụt như là con vừa rồi nhá. Nó còn mấy cái nữa mình sửa nhưng mà nó tình trạng nó đang chết quạt. Chết quạt mình không có quạt thay nên là mình tạm thời để đây đã. Đây nó chết này. Nó chết con tràn C2655 này. Có con không chỉnh được dòng này. Chết VR này. Chết tụ nguồn 20V nhá. 20V nuôi cho quạt đấy. Quạt sẽ lắn qua 7812 nhé các bạn nhé. 7812 thì ít nhất là dòng 7812 nó phải có ít nhất là 15V trở ra nhé. Thì nó mới cấp đủ ao đầu ra là 12V nhé. Mà nguồn nó bị hỏng cả tụ này. Những cái tụ đầu ra nhé. Đây là cái tụ đầu ra là phồng đít này. Phồng lồi hết đít này. Đo thì nó nhiều cái nó chỉ giảm một chút thôi nhưng mà mình đã mình thay thể. Có những cái nó chưa cả phồng đâu. Mình thay tất luôn. Bây giờ có 5 cái tụ. Nguồn này có 5 cái tụ. Nguồn này nguồn sau nó giảm này. Giảm nó chỉ còn 4 cái tụ đây. Đấy, nhưng mà 1, 2, 3, 4 này. Cắt một cái tụ này. Mình sẽ cho thêm một cái tụ nữa để cho nó lọc cho nó tốt nhé. Đấy, bây giờ một cái tụ, 4 cái tụ đã bị fail rồi. Mình còn một cái tụ mình thay luôn chứ không đến lúc nó khô rồi nó hỏng thêm một thể nhá. Đấy. Con này thì con này nó lại mất quạt rồi. Con này thì mình sẽ test nhá. Test xem con này hình như là khách hàng ghi là mất nguồn này. Mất nguồn thì mình cũng chưa cắm tải đâu. Mình sẽ check thử nha. Thường những cái này nó chạy mất nguồn thì nó có hai dạng. Mất hẳn nguồn ra hoặc là nguồn ra theo khách hàng khi cắm tải vào, ví dụ tải nó còn có 1-2V ấy thì cắm tải nó sụp hẳn đấy. Mất nguồn cái này nó đây này các bạn. Mất nguồn khi mình cắm mà cái bóng led này nó không sáng nhé. Cái bóng led ở góc cái con VR này nó không sáng này. Và một trường hợp nữa là cắm VR nó sáng. VR sáng thì cái đầu ao nó không đủ. Đầu ao nó có thể ra là 1-2V. Nhưng mà đầu ao một trường hợp nữa là đầu ao nó ra vẫn đủ nhá. Nhưng có tải là nó sập. Thì mình sửa cái này 10 cái hơn 13-14 cái nguồn này thì mình thấy tình trạng nó cũng mỗi cái một kiểu nhá. Đây mình sẽ cấp tải cho cái này. Cấp tải mình nhìn đây. Đây 2 vào AC này, AC 2 cặp đây. Mình sẽ cấp nguồn nhé. Cấp nguồn xem con này nó đang bị tình trạng nào. Thì thường là mình sửa lô như này thì bệnh nó lá nhau thôi.
có cái mình sửa thì nó bị chết cái con mốt phét này nha các bạn nhé, hoặc là đứt cái chở mồi cấp cho mốt phét, nó cũng sẽ không ra nguồn nha. Đây mình con này hỏng quạt này, còn mấy con nữa mà tình trạng nó hỏng quạt nên là mình cũng chưa sửa. Con này mình sẽ cấp nguồn nhé. Đây, cấp nguồn các bạn nghe tiếng réo. Đây các bạn nghe tiếng re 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 nhé. Đó, mình nghe rất là rõ. Có thể sau khi mình chỉnh video giảm tiếng ồn là nó sẽ, các bạn nghe nó sẽ khó hơn, nhưng mà mình nghe tiếng rít nhé, tiếng rít đặc trưng ấy. Tiếng rít đặc trưng thì nguồn ao khả năng là nó ra chỉ còn 1 mấy V này. Các bạn nhìn này, đo vẫn 13,46 này. Mình thì vặn VR nên sẽ lên được không nhá. Chỉnh được một chút rồi các bạn ạ. Đấy, mình vặn min VR này nó cũng chỉ là còn 12V nhé. Cái này nó chạy con IC TL494 nhé các bạn nhé. Đây nó có 2 dòng, một dòng chạy TL494 và một dòng chạy IC7500. Đây là TL494 này. Thực ra TL494 hay là con 75000 thì nó cũng giống nhau thôi. Để các chân điều kiện, chân kích chân lọ chân kia thì giống nhau này. Đều là hệ thống đẩy kéo này, các bạn hình dung nhé. Hình dung mà nó như là, thực ra nó như một cái mạch cơ học thôi. Mạch điện tử nó thì thực ra nó là chuyển từ dạng cơ sang dạng điện tử để điều khiển bằng các linh kiện điện tử thôi. Mình không nên nghĩ nó sâu xa quá. Đấy, giống như cái MOSFET này nó sẽ tương đương với một cái máy bơm, một cái bơm tăng áp trong nhà mình ấy. Đấy, cái bơm tăng áp nó ra nó yếu thì nó có vấn đề, thì là đầu ao nó có vấn đề. Cái này nó cũng tương tự, máy bơm không chạy. Máy bơm không chạy tương đương với con MOSFET này, nó không chạy, không dao động thì nó cũng đầu ao nó không ra nhá. Cái này thì mình sửa quen rồi thì mình sẽ đo vài điểm đây các bạn. Bạn thấy ở trên mạch này nó có hai cái con tràn này, mình chỉ thẳng này. Các bạn làm sao nhìn nó nhanh, nhiều khi sửa ban cũng ok, không vấn đề đấy đâu. Đây là có hai cái con C2655 này. Mình chỉ đo xem hai chân CE của nó có bị dò về mát không nha các bạn nha. Nếu mà nó dò nhiều quá thì nó tình trạng độ ao nó ra còn có 1-2V này, thậm chí là mất nguồn nha. Đây mình để thang đo diode này. Đây các bạn nhìn này. Đây có một con, đây một chân tràn C2655 này, mình đo này các bạn này. 629 này. Đấy các bạn nhìn đấy, đo. Nhìn lại xem là CE hay là ấy này. Đây đang thông cái chân này. Thông chân bên ngoài này, cái chân giữa này. Mình đo một cái cặp của con C2655 này. Đấy, 0,87 này. Các bạn mở mạch ra mà các bạn xem cái tình trạng nó bị sụt nguồn là các bạn xử lý luôn hai con này, nhổ luôn hai con nhé. Vì một con nào nó sẽ nối với nhau đấy, nào là mình sẽ không rõ được con nào đâu, nên là các bạn muốn chắc thì các bạn tháo ra. Đây mình thay rất nhiều luôn này. Đây các bạn nhìn đấy, xử lý một đống nguồn này, toàn C2655 này, rất là nhiều luôn nha. Mình thay luôn, nhiều khi mình chẳng cần đo đâu, mình không đo này, xử lý nó thay nó nhanh. Còn thực ra đo xem có con nào chết không thì cũng đơn giản mà.
Đây, mình hàn vào sau mình sẽ nhổ ra nha các bạn nhé. Mình sẽ thay nó ra, để thay cho các bạn xem nhé. Mình làm quen nhiều thì cái bệnh, những cái bệnh này thì mình sửa thì mất công mình tháo linh kiện này. Chứ bây giờ ngồi vẽ sơ đồ ra cái này hoạt động như nào. Mình còn vừa hết 2655 này. Cái này mình sẽ đo xem con nào chết con nào sống nhé. Vừa check lại hết 2655. Nhiều khi mình nghi ngờ hai con này thì mình thay mới thôi. Thay mới cho nó đã mất thời gian thôi. Mà đảm bảo luôn. Đây mình sẽ đo xem con nào sống con nào chết. Thực ra đo sống đo chết thế này nhiều khi nó bị rò. Nhiều con nó trong tình trạng mình cấp nguồn nó mới rò nhá. Có nguồn nó có tải nó mới rò đấy. Nó giống như cái van nước ấy, các bạn hình dung van nước nhiều khi mình chỉ mở hé là nó có độ rò nhé. Nhưng tại sao nhiều con linh kiện mình đo nó rất là ok mà khi mình thay thì nó mới ok nhá. Sáu sáu tám này, 666 này. Đấy, mình đo xem nó có giò chân nào với chân nào không. Giò thì nhiều khi nó giò những tình trạng. Nhưng con này mình để tạm đây nhá. Đo ok này. Sang con này này. Kiểu gì cũng có một con chết đấy các bạn. Đấy, các bạn nhìn thấy 0086 không ạ? Mấy trước mình đo trên mạch ấy. Đấy, đang chết con này nhá. Mình đo xem là đây lúc mình nhấc ra mình có con nào nó sống thì mình lắp trên vào mạch này nhá. Đấy, con này bị giò này. 186 này. Đo lại con này không để mình để lại lẫn mấy con chết. Không cắm vào là mất công nhá. Đây con này giò 287 này. Con này nguồn ao ra vẫn đủ 15V đấy. Nhưng mà cấp vào là nó bị giò luôn. Đây là chân B664 này. Đó, CE này. Ok nhá, mình lấy cặp này. Cặp C2655 mình sẽ cắm lại vào nhá. Và nó sẽ có nguồn ngay đấy các bạn ạ. Thực ra mình làm sửa cái gì nó thường xuyên nó quen thì là mình làm nó có cái nhanh nhất định. Nó sẽ đỡ mất công dò. Mà nhiều khi mình không chuyên nhá các bạn nhá. Không chuyên nhưng mà mình biết cái bàn nó chuyên gia nó bị như thế thôi thì mình làm nó sẽ đơn giản hơn. Vấn đề là các bạn phải biết một chút về mạch, một chút về hàn thì mình sẽ đỡ bỡ ngỡ hơn. Tháo ra mình biết là cái con này là con gì. Con chan nó đang bị lỗi con chan này thì mình sẽ thay nó vào. Nhiều khi có đọc cái kỹ năng hàn thôi, hàn linh kiện này các bạn hàn không chuẩn, hàn mà nó bị rơi thiếc vào khi nó vào đúng cái ban đấy thay đúng đấy mà lại không được. Nhiều khi do kỹ năng hàn mạch ấy, mình bị vỡ nhá. Đây như mình cắm mạch này, cái mạch này nó vẫn còn một chút thiếc đây này, mình cắm nó cũng bị bung chân này này. Đấy nên là việc hút thiếc chân nó sạch ra thì cũng khá là quan trọng. Nhiều con như này nhá, có khi mình thay cái này VR nó đang lỗi nó cũng không lên nguồn đâu. Thật ra mình sửa cái dòng nguồn 15A 26,7
nguồn 15V 26,7A nhé. Mình sửa một lô 15 chiếc này thì nó cũng giống nhau hết này. Mình chỉ quay cho các bạn một cái thì các bạn có thể hình dung ra luôn. Còn cái mạch nó tương tự nhau hết này. Đây mình cấp nguồn nha, để 20V này. Nó mát mới về cộng nha. Cấp nguồn này. Đó, 16V này này. Chỉnh nha, mình thử chỉnh dòng này. Đấy, các bạn bây giờ thấy chỉnh này. Đấy, lên tận 19V nhá. Cái này có thể nó cũng đang có vấn đề, vẫn chưa ok đâu. Hoặc là cái con tràn này vẫn bị rò nha các bạn nhé. Đây mình để 15,5 đi, mình cấp tải nha. Mình đo cái nguồn cấp cho quạt này. Cái nguồn cấp cho quạt này nó khá là quan trọng nha các bạn nhé. Khi chạy nóng là quạt nó sẽ chạy tải, mà cái tải bị lặng các bạn nhìn như cái này, tải rất lặng nhá. Khi cắm là sau vào cái nguồn này nó ăn dòng rất là lớn, làm cho cái nguồn này nó bị kéo, nó không quay được quạt. Cái này nó chạy nóng mà nó không tản được nhiệt là nó sinh ra lỗi nhá. Lỗi thì nó tùy nha. Đây mình sẽ đo cái đầu ao cái con 7812 này. Đây các bạn, 7812 để lui quạt đấy. Chân giữa là chân mát nha, chân ngoài cùng thế nào chân cấp nguồn. Đo này. Đấy, các bạn nhìn thấy có 6,7 đây này. Đầu in này, in bây giờ 7 này. Để cái nguyên nhân nó hỏng thì cái này nó chỉ có một cái tụ này nó khô rồi. Tụ lọc nguồn cấp đầu tiên vào cho con 7812 đang bị khô, hoặc là nếu con diode này nó bị hỏng hẳn thì nó sẽ là không có cái nguồn DC rồi. Đây mình đo cho các bạn xem này. Thằng đo diode nha. Đấy, đo diode. Ok nha. Cái con tụ lọc của cái nguồn vào vậy, nó bị khô rồi. Cái con tụ này là tụ 47 mi 50V. Nguồn này thực ra mà các bạn lắp cái con tụ 35V ok nhá. Vì nguồn này chỉ lên đến 20V này. Đây con tụ 50V này, 47 UF này. Mình sẽ thay một con tụ khác đây nha. Đây mình có tụ 470 microfarad 35V, hơi to đấy rồi. Tụ kia mình có, nhưng mà ở ngay ngoài mình có sẵn cái tụ này, mình hay xử lý nên là đỡ phải mất công đi tìm luôn, lắp luôn cho các bạn xem. Chủ yếu là mình lắp để các bạn hình dung được thôi. Chứ còn việc thay bao nhiêu là công việc của các bạn. Đó. Đây một chân mát. Cái phần nguồn cấp cho quạt này nó khá là quan trọng nhé. Nó sẽ giúp bị mạch tản nhiệt đấy. Quạt này nó bị lặng tải là nó sẽ sụp nguồn. Nó sẽ kéo nguồn này lặng tải, nó sẽ kéo cái nguồn chung cái phần dao động
nó sẽ lỗi nên là nó sẽ gây ảnh hưởng nhé. Nhiều khi mình đo nó vẫn ra nhá, vẫn là 20 nhưng mà cắm cái quạt mà quạt nó bị lặng. Đây mình sẽ cấp nguồn đo này. Này nó vẫn cứ hơi kêu bật nên nó hơi kêu, nó hơi rít là nó chưa ok đâu. Đây các bạn nhìn này, ra có 14V này. Là cái phần này nó đã đang chưa ok đâu. Đấy, ao đã có đủ 12V rồi này. Cái đầu vào ít nhất nó phải 14V này. Đây 14V này nhá. Các bạn mình sẽ cắm cái quạt này, nó đang bị lặng tải, các bạn sẽ thấy nó bị sụp nha. Tắt đi, cắm cho nó thoải mái. Đó. Quạt này, quạt đang nó bị lặng này. Các bạn nhìn này, mình sẽ cấp nguồn nhé. Các bạn nhìn cái nguồn đầu vào nhá. Đầu vào cấp cho 7812 này. Đấy, các bạn nhìn đấy, nó lặng tải, nó kéo sụp nguồn luôn này. Đấy. Quạt nó chạy giật này, nguồn nó bị tụt xuống này. Đấy. Đấy là phần tải nó đang bị lặng nhé. Này nó có thể nó chỉ chạy lâu quá nó bị lặng đây. Các bạn bóc ra, các bạn tra dầu vào. Tra dầu vào mình sẽ cho nó chạy. Cấp cái nguồn vào cho nó chạy, cho nó có trơn tru, nó mình cái dòng nó ok thì mình lắp vào. Nhưng mà với cái nguồn nó đã ra như này mà cái quạt này chạy để là lặng tải là nó sẽ gây ra rất là nhiều bệnh đấy. Nên là những cái quạt này mình sẽ ưu tiên mình thay mới. Sửa cái lô này nó hỏng quạt khá là nhiều vì xưởng dệt mà các bạn. Xưởng dệt thì nó nhất là nó vừa khô mà cái lượng bông nó bám vào chân linh kiện rất là nhiều. Mình đã phải xịt máy hơi rất là kỹ nó mới sạch như này các bạn nhé. Và khách hàng người ta cũng rất là hay thường xuyên người ta tháo ra người ta vệ sinh đấy. Đây là mình đã xử lý xong cái con mà nguồn nó bị tụt nhá. Đấy, chỉ có hai con linh kiện C2655 này. Có những mạch nó chết, có những mạch nó chết con 2655 này. Có con để nó chết 2655 ở gần cái con biến áp này nhá. Nó chết hai chỗ khác nhau, nó sẽ gây ra cái bệnh sụt nguồn, có thể là trong tình trạng là sụt hẳn nguồn nhá. Có con thì nó dò lượng vừa phải thì nó vẫn đủ nguồn khi mình cấp tải. Đây mình sẽ cấp tải nhé. Tải thì mình không có cái nguồn 15V để tải, nhưng mà mình lấy cái con đây, lấy cái con motor mình sửa máy khoan pin ấy. Đây 21V này. Mình vẫn test được nhé. Đây mình sẽ nối ra cái dây này để mình cấp này, dương này, âm này. Để mình test tải đây các bạn. Bây giờ mình sẽ lắp vào. Mình test tải. Cái này mình chạy một lúc thì không có quạt nó lỗi đâu. Nên là các bạn cứ yên tâm, mình test được này. Đây mình đã cắm hai cực âm dương vào đây nhá. Bật nguồn các bạn này. Đó. Tải nó vẫn như lúc ban đầu khi mình sửa xong nhá, vẫn 15,6V này. Đấy. Mình chạy nguồn nó vẫn ra ổn định nhá các bạn nhá. Nó chạy ok luôn nha các bạn nhá. Cái này nó đang mất một cái tụ. Theo những cái nguồn trước mình sửa ấy thì nó đầy đủ 5 tụ. Các bạn có thể lắp thêm nhá. Lắp thêm một cái tụ của nó có chạy 25V 2200 UF này. Thì mình thay con 35 này cũng vào thì nó càng ok nha các bạn nhá. Đây. Thay cái tụ mới vào thôi.
Cắm vào như này cho đủ 5 tụ nó sẽ lọc tốt hơn nhé. Đây là nhà sản xuất họ đã ăn bớt một cái tụ này. Cái nguồn trước đấy, nguồn nó sản xuất ra trước là nó đầy đủ nhá. Những cái nguồn ra sau này, nguồn đời sau này nó ăn bớt nó mới đi. Linh kiện nó ăn bớt một cái tụ đi nè. Phần nguồn lọc đầu ra nó sẽ vẫn đảm bảo đấy. Chạy thực ra nó vẫn đảm bảo đấy. Họ giảm họ cũng tính toán này, nhưng mà có thêm một con tụ lọc nữa nó sẽ dung lượng nó lọc nó sẽ cao hơn và sẽ tốt hơn đây. Nên là các bạn lắp vào đây thì nó sẽ ổn định cái nguồn đầu ra hơn. Vì tụ nó là dự trữ năng lượng mà. Đấy nên là bệnh chung thì nó chỉ có liên quan đến cái phần sụt nguồn, thì có phần linh kiện như mình đã nói cho mọi người nhé. Còn những cái phần nó mất hẳn thì nó lại liên quan đến cái phần MOSFET. MOSFET thì nó trong hai cái tình trạng một là chết nặng nhất là chết MOSFET, còn không nó mất cái nguồn kích, nguồn ba con chở mồi ấy. Chở mồi cấp cho MOSFET nhé. Bây giờ nó không kích được thì nó cũng sẽ có chạy được đâu, có ngon lành được đâu. Nên là mình làm mạch thì mình suy luận làm sao cho nó hợp lý. Mình đặt bút ra, mình đặt cái tình trạng như này, mất nguồn như này, mất nguồn có những cái khu vực nào gây mất nguồn, khu vực này nó lỗi gây mất nguồn, khu vực này mất nguồn. Mình làm quen thì mình sẽ phân vùng ra được cái linh kiện nào nó bị lỗi nhá. Những cái phần MOSFET này bị đây các bạn, đây nó có hai con chở. Đấy, phần chở mồi cấp cho con MOSFET này, hoặc là nặng hơn chút nữa thì những con diode này, diode đầu ra này, thì mình thấy là thường là ít lỗi, nó tùy mạch. Đấy là mình đã chia sẻ xong những cái nguồn cái dạng nguồn tổ ong này mình sửa nhé. Lỗi đó cũng vậy đây. Đây các bạn, hy vọng là các bạn xem video của mình sẽ xử lý được những cái nguồn tổ ong dạng nguồn 15V nhé. 15V có dạng mạch như này, nó chạy IC TL494 hoặc là IC 7500 nhá. Thực ra nó mạch nó giống hệt nhau này, mạch đẩy kéo giống hệt nhau thôi. Con này trước đó nó bị tụ, nó có một con mạch là mình xử lý là nó bị lỏng cái chân tụ này này. Đấy, nhiều khi nó chạy nó rung nhá các bạn nhé. Mình kiểm tra sơ bộ, mình kiểm tra xử lý từng phần một. Rồi video này cũng đã khá là dài rồi. Mình xin kết thúc video tại đây nha. Các bạn xem video nhớ cho mình một like nhé, để video được đề xuất nhiều hơn nhé. Cảm ơn mọi người đã xem nhé.